Khi mới công bố và mới đem triển lãm thư pháp thì người ta phản đối rất nhiều. Mình cứ tuần tự mình làm, và như thế đến bây giờ đã khẳng định đấy, rõ ràng cái trường phái này là rất là hay và rất là nhiều người thích. Và những người trước đây từng phản đối tôi thì bây giờ lại học theo tôi. Thư pháp truyền thống chỉ có 5 thể thôi. Thế là triện, lệ, khải, thảo, hành. Mấy nghìn năm nên các cụ như thế ta chỉ có biết chữ thôi. Chữ chỉ là chữ thôi. Cái này thì nó đơn giản quá. Cái chữ làm sao phải sáng tạo đâu. Thế một lần tôi đang viết một chữ thì chữ điểu tôi chống chữ điểu, tôi viết chữ điểu cái tự nhiên thành con chim. Tôi bắt đầu với chữ đi chữ lại. Hay quá, đấy chữ thành chim. Thế thì tại sao nó không thành các vật? Thế là bắt đầu nghiên cứu thành các cái vật, tất cả mọi thứ xung quanh ta. Thế là viết chữ thành người, chữ nào cũng thành người. Thế chữ thành người xong rồi thì cả hình dáng chân tay, cả người, cả thân thể người. Thế và chữ lại thành mặt người. Đấy, thế tạo ra cái chữ mặt người. Thế tôi biết đặt cho hai cái thể thư pháp này là nhân diện thư và vật điểu thư. Tức là chữ là người, chữ và mặt người. Thế và chữ là chim và chữ là mọi muông thú và mọi sự vật xung quanh ta. Khi mới công bố và mới đem triển lãm thư pháp thì người ta phản đối rất nhiều. Rất nhiều người phản đối và chê ổng chê eo rằng là đây không phải thư pháp, chữ là oặt vẹo, là nhậm là run. Nhiều người phản đối lắm, chê bai lắm và không công nhận. Đây là các cái nhà chuyên môn, các nhà thư pháp mọi nơi thì phản đối. Thế nhưng người dân thì không phản đối. Cái đặc biệt các em bé bố viết một chữ thành con chim ngay để em nào cũng thích. Thế tôi nói rằng là bây giờ này mình viết và chỉ cần cái người mà thích, thế là xong, hai người đối tượng với nhau thích. Thế còn thiên hạ họ nói cái chuyện kệ. Khi mà ra tổ chức đại lễ 1000 năm Thăng Long Đông Đô Hà Nội, tôi nghĩ là đến sang năm là năm 1000 năm thì mình phải viết 1000 chữ long, mỗi một chữ long một kiểu. Thế tôi nói cái ý tưởng ấy với một vài người thì mọi người sẽ không ai tin được. Rồi làm sao mà viết được 1000 chữ long khác kiểu nhau được. Đến tháng 4 năm 2010 tôi đã hoàn thành được 1000 chữ long trên giấy. Thế đến tháng 6 thì đem vào triển lãm ở Festival Huế. Hội Kỷ lục Việt Nam đánh giá và như thế là xác nhận những kỷ lục Việt Nam. Tôi là Lê Thiên Lý, sinh năm 1946 tại thành phố Hải Phòng. Thế và tôi là giám đốc Trung tâm Thư pháp Câu đối và Hán Nôm học Hải Phòng. Trước khi tôi đây làm nhà thư pháp thì tôi là đi bộ đội. Đi lăn lộn như thế là hết cả như thế là mọi miền của đất nước. Sau đó như thế hòa bình thì tôi về vào làm ở phòng văn hóa thông tin huyện Kiến Thụy. Nhiệm vụ của tôi là chuyên môn vẽ tranh cổ động, kẻ khẩu hiệu. Khi mà rời khỏi quân ngũ, rời khỏi đơn vị văn hóa thông tin thì tôi về nhà và như thế là ở thành phố Hải Phòng. Một lần như thế là đi xem triển lãm của cụ Lê Xuân Hòa ở trên Hà Nội. Ở Văn Miếu, cụ triển lãm khoảng 20 bức thư pháp. Thế thì tôi từ nhà ngày mùng 3 Tết tôi đã đi tàu hỏa lên trên Hà Nội và xuống đấy để xem. Thì tôi thấy là người Việt Nam mình tuyệt vời quá. Thế tại sao người Việt Nam mình làm giỏi thế? Thế tôi bảo thế này thì về phải học tập thôi. Thời luyện tập không có thảy. Thế chỉ một mình mày mò xem xét nghiên cứu. Đây đình chùa đấy, các cái chữ ngày xưa đấy. Nhà cụ già xưa là đi chùa đều có quyển kinh. Thế là bên này là chữ Hán, bên này chữ Việt. Thế là cái nhìn vào đấy thì bắt đầu là tập theo. Thế từ đó nên là bắt đầu chuyển sang từ bút bi và chuyển sang bút lông để tập luyện. Ngày nào cũng luyện tập. Thế mỗi ngày thậm chí tập luyện đến 15, 17, thậm chí 18 tiếng. Nó say mê với con chữ. Luôn luôn tôi nhớ cái câu dạy của Bác Hồ. Lời dạy của Bác Hồ là văn hóa là ngọn đuốc soi đường cho quốc dân đi. Làm sao như thế là để duy trì cái nét văn hóa đẹp thì đấy là phải truyền dạy. Chính vì thế cho nên mở lớp học đại học. Cái khóa này là khóa thứ 24. Khi đến với thầy giáo Lê Thiên Lý học Hán Nôm và thư pháp và đều được miễn phí. Học sinh không có bút thầy có thể cho bút, không có giấy thầy có thể cho giấy. Là 24 khóa dạy từ Hà Nội, dạy từ Quảng Ninh, dạy ở Hải Phòng. Thế thì phải nói là đã có khoảng cỡ đến 400 học viên. Thế và đào tạo được khoảng 20 nghệ nhân thư pháp.
Tôi là Trần Văn Hải, đến năm 70 tuổi mới theo thầy học thư pháp. Đó là cái bộ môn tôi rất đam mê. Và qua 5 năm theo thầy thì hiện nay tôi đã trở thành nghệ nhân thư pháp của thành phố Hải Phòng. Tôi thật sự kính trọng thầy và cái lòng ham mê chữ nghĩa, ham mê nghiên cứu. Thầy viết mọi nơi, mọi lúc, đi đâu lúc nào trong cái cặp sách của thầy cũng có giấy và bút, mà đến đâu là thầy viết luôn đấy. Có những đêm mà tầm 1-2 giờ tôi vẫn thấy ánh đèn trên Zalo hay là Facebook của thầy vẫn sáng. Tôi đang có một cái ý tưởng rất là đặc biệt. Đấy, tức là lập một cái bảo tàng thư pháp Hải Phòng. Nếu lập được cái bảo tàng này thì đây là bảo tàng độc nhất vô nhị của Việt Nam và độc nhất vô nhị của thế giới. Không ở đâu có được cái trường phái này. Tôi là một nhà giáo, cho nên tôi muốn là tất cả các em học sinh sau này, các thanh niên trẻ trong mọi cái lĩnh vực nghệ thuật thì cũng luôn luôn chú ý đến nghệ thuật thư pháp. Chữ tức là con người, chữ là văn chương. Cái chữ là cái gì đó mà có gọi là rất là mênh mông, nó rất là lớn, nó rất là bao la. Nó có cái tình người, có cái trí tuệ. Nét chữ là nét người. Để rèn luyện chữ để như thế là rèn luyện cái tính kiên trì của con người. Và rèn luyện cái đẹp. Đấy, và như thế là cố gắng cũng học thư pháp. Ai cũng biết thư pháp. Đấy là cái điều tôi mong mỏi.